Hi there, welcome to my channel, crewvn.com. Xin chào tất cả mọi người. Trong phần phân tích hôm nay, chúng ta sẽ đi sâu vào một chủ đề mà tôi biết là cực kỳ quan trọng. Làm thế nào để thực sự làm chủ hệ thống chữa cháy phun sương nước? Mục tiêu ở đây là gì? Là để chúng ta có thể hoàn toàn tự tin đối mặt với bất kỳ cuộc kiểm tra nào, kể cả những cuộc kiểm tra được cho là khó nhằn nhất. Thử hình dung một chút nhé. Một thanh tra viên của chính quyền cảng, tức là PSC, vừa bước lên tàu. Áp lực bắt đầu tăng lên. Và rồi, họ bắt đầu hỏi về hệ thống phun sương nước. Liệu chúng ta đã chuẩn bị sẵn sàng chưa? Phải nói rằng, sự sẵn sàng của hệ thống này không chỉ đơn thuần là tích một ô trong checklist đâu. Không, nó là cả một lời tuyên bố, một minh chứng rõ ràng cho sự chuyên nghiệp và cam kết tuyệt đối về an toàn của cả con tàu. Rồi, vậy thì lộ trình của chúng ta hôm nay sẽ như thế nào? Rất rõ ràng nhé. Đầu tiên, chúng ta sẽ đi qua các kiến thức cơ bản nhất. Sau đó là các quy tắc an toàn cốt lõi. Tiếp theo là 4 trụ cột quan trọng để chứng minh sự sẵn sàng. Rồi đến một phần không thể thiếu, đó là tầm quan trọng của hồ sơ giấy tờ. Và cuối cùng, tôi sẽ chia sẻ một chìa khóa cực kỳ dễ nhớ để nắm gọn tất cả những điều này. Bắt đầu thôi! Ok, chúng ta vào phần đầu tiên, nắm vững kiến thức cơ bản. Đây chính là nền móng. Phải nắm chắc cái gốc này thì mới có thể trả lời một cách tự tin, chuyên nghiệp được, đúng không nào? Vậy chính xác thì hệ thống phun sương nước là gì? Đừng nghĩ nó chỉ đơn giản là vòi phun nước thông thường nhé. Hoàn toàn khác đấy. Hệ thống này tạo ra một màn sương với những giọt nước siêu mịn. Nhờ vậy, nó tấn công đám cháy trên hai mặt trận cùng lúc, vừa làm lạnh cực nhanh, vừa làm loãng oxy. Kết quả là nó kiểm soát và dập tắt lửa một cách hiệu quả đáng kinh ngạc. Có thể nói, đây chính là tấm khiên bảo vệ cho những khu vực rủi ro nhất trên tàu. Rồi, đây là một điểm nhỏ nhưng lại cực kỳ quan trọng trong giao tiếp. Khi thanh tra viên hỏi, nên gọi nó là gì? Hypermist hay hệ thống phun sương nước? Nghe nè, Hypermist chỉ là tên của một hãng sản xuất thôi. Việc dùng thuật ngữ chung, hệ thống phun sương nước, cho thấy một sự am hiểu toàn diện về công nghệ, chứ không chỉ là một sản phẩm cụ thể. Nó thể hiện đẳng cấp chuyên nghiệp ngay từ cách dùng từ. Được rồi, để thực sự hiểu hệ thống này, chúng ta cần phải biết đội hình của nó gồm những ai. Đầu tiên là trái tim của cả hệ thống, cùng bơm hay còn gọi là skid. Tiếp theo là mạng lưới mạch máu, hệ thống đường ống phân phối. Rồi đến các fan khu vực, giống như những người gác cổng vậy. Và cuối cùng, những người lính ở tiền tuyến, chính là các vòi phun. Đương nhiên không thể thiếu bộ não điều khiển tất cả, bảng điều khiển và hệ thống báo động. Mỗi bộ phận đều có vai trò riêng và không thể thiếu được. Tiếp theo, chúng ta sẽ nói về một chế độ vận hành rất đặc biệt, áp dụng cục bộ. Và tôi phải nhấn mạnh rằng, khi nói đến chủ đề này thì an toàn là trên hết, không có bất kỳ sự thỏa hiệp nào. Vậy áp dụng cục bộ nghĩa là sao? Hãy hình dung thế này. Thay vì kích hoạt toàn bộ hệ thống chữa cháy cho cả một không gian lớn, giống như rải thảm, thì áp dụng cục bộ giống như một phát bắn tỉa chính xác. Nó chỉ nhắm vào một thiết bị, một khu vực có nguy cơ cao duy nhất. Chính vì sự chính xác này, và vì nó thường được đặt gần các máy móc đang hoạt động, nên các quy tắc an toàn cho nó phải cực kỳ nghiêm ngặt. Và đây có thể coi là điều răn tối thượng, quy tắc vàng không bao giờ được phép vi phạm. Tôi xin trích nguyên văn nhé. Mọi hoạt động kích hoạt thực tế chỉ được thực hiện theo quy trình khẩn cấp đã được phê duyệt, dưới sự cho phép của cấp có thẩm quyền, với việc liên lạc phù hợp và với sự kiểm soát an toàn đầy đủ của khu vực bị ảnh hưởng.
Rõ ràng đúng không? Không có ngoại lệ. Quy trình, thẩm quyền và an toàn. 3 điều này phải được đảm bảo. Vậy, nói thì dễ rồi. Nhưng làm sao để chứng minh là hệ thống của chúng ta thực sự khỏe mạnh và sẵn sàng? Đây, câu trả lời nằm ở 4 trụ cột này. Hãy xem đây là 4 điểm mà bất kỳ thanh tra viên nào cũng sẽ săm soi kỹ lưỡng nhất khi họ kiểm tra thực tế. 4 trụ cột đó là gì? Rất dễ nhớ thôi. Bơm, áp suất, đường ống và vòi phun. 4 yếu tố vật lý này phải hoàn hảo. Chỉ cần một trong số chúng có vấn đề là cả hệ thống coi như bỏ. Đầu tiên, trụ cột số 1, máy bơm. Như đã nói, đây là trái tim của hệ thống. Nó phải khỏe mạnh. Nghĩa là sao? Nghĩa là phải sạch sẽ, không rò rỉ, không có tiếng động lạ và bảng điều khiển phải báo trạng thái chính xác. Bất kỳ dấu hiệu nào trong số này cũng là một lá cờ đỏ cực lớn. Trụ cột thứ 2 là áp suất. Điều này cực kỳ quan trọng. Hệ thống này chỉ hoạt động hiệu quả khi áp suất nước đạt đúng chuẩn thiết kế. Nếu áp suất bị rò rỉ, dù chỉ một chút, thì nó sẽ không thể tạo ra những hạt sương siêu mịn kia được. Mà không có sương mịn thì hiệu quả chữa cháy gần như bằng không. Đơn giản vậy thôi. Số 3, đường ống. Đây là hệ thống mạch máu vận chuyển nước đến nơi cần đến. Thử tưởng tượng mà xem, nếu đường ống bị ăn mòn, giá đỡ lỏng lẻo hay tệ hơn là được sửa chữa chắp vá, thì khi áp lực cao được bơm qua, nó có thể vỡ tung, một thảm họa. Vì vậy, tính toàn vẹn của hệ thống đường ống là không thể bàn cãi. Và trụ cột cuối cùng, có lẽ là quan trọng nhất về mặt thực thi, vòi phun. Đây là điểm cuối cùng, là nơi mà phép màu xảy ra. Mọi thứ trước đó có thể hoàn hảo, bơm tốt, áp suất đủ, ống ngon. Nhưng chỉ cần một cái vòi phun bị bẩn, bị sơn phủ lên hay bị tắc nghẽn, thì toàn bộ hệ thống sẽ thất bại. Tất cả công sức, đổ sông đổ biển. Sự thành bại nằm cả ở đây. Vậy thì khi thanh tra viên hỏi, hệ thống của anh có sẵn sàng không? Đây chính là câu trả lời ăn tiền. Hãy nói một cách tự tin rằng, sự sẵn sàng của hệ thống được đảm bảo bởi tình trạng máy bơm tốt, trạng thái áp suất luôn chính xác, hệ thống đường ống và vòi phun nguyên vẹn, và được chứng minh bằng hồ sơ bảo trì cập nhật đầy đủ. Câu trả lời này bao hàm tất cả, cho thấy sự sẵn sàng là dựa trên bằng chứng, chứ không phải cảm tính. Chúng ta vừa nói về 4 trụ cột vật lý. Rất tuyệt, nhưng nếu có người hỏi, làm sao tôi biết được anh không chỉ vừa mới kiểm tra nó 5 phút trước, thì sao? Đó là lúc hồ sơ lên tiếng. Giấy tờ, tài liệu chính là bằng chứng cho sự chuyên nghiệp và quản lý có hệ thống. Sự khác biệt là một trời một vực. Thử nghe xem nha. Một câu trả lời yếu sẽ là tôi nghĩ là nó ổn, hoặc tàu tôi chưa bao giờ có vấn đề gì. Nghe rất thiếu căn cứ đúng không? Còn một câu trả lời mạnh mẽ, chuyên nghiệp sẽ là tình trạng hệ thống hiện tại rất tốt, và điều này được chứng thực bởi hồ sơ bảo dưỡng định kỳ theo đúng PMS và hướng dẫn của nhà sản xuất. Thấy không? Một bên là cảm tính, một bên là bằng chứng và quy trình. Đó là sự khác biệt. Và đây là quy tắc vàng của việc lưu trữ hồ sơ. Phải nhớ kỹ điều này. Giấy tờ phải khớp 100% với thực tế. Nếu trong sổ sách ghi là hệ thống hoàn hảo, nhưng thanh tra viên đi kiểm tra và thấy một cái vòi phun bị xân phủ hay bảng điều khiển đang báo lỗi, thì thôi rồi. Ngay lập tức, mọi sự tin tưởng sẽ bốc hơi. Sự nhất quán chính là chìa khóa của uy tín. Rồi, chúng ta đã đi qua rất nhiều thông tin. Giờ là lúc đúc kết lại tất cả. Tôi sẽ đưa ra 5 từ khóa thôi. Đây chính là chiếc chìa khóa vạn năng, là thứ cô đọng nhất để mọi người có thể nhớ mãi. Chỉ 5 từ thôi, chúng ta cùng điểm lại nhé. 1. Bơm. Trái tim của hệ thống phải luôn khỏe mạnh. Áp suất phải luôn được duy trì ở mức chính xác. Đường ống. Mạng lưới mạch máu phải luôn nguyên vẹn. 4. Vòi phun. Những người lính tiền tuyến phải luôn sạch sẽ, sẵn sàng. Và 5. Hồ sơ. Bằng chứng không thể chối cãi về sự chuyên nghiệp. Đó, 5 từ khóa cốt lõi: bơm, áp suất, đường ống, vòi phun và hồ sơ. Vậy bây giờ, hãy tự đặt ra câu hỏi, liệu hệ thống trên tàu của chúng ta đã thực sự sẵn sàng để đối mặt với bất kỳ sự kiểm tra nào hay chưa? Hãy luôn nhớ một điều, sự sẵn sàng không bao giờ là may mắn, nó là kết quả của một quá trình quản lý chuyên nghiệp, tỉ mỉ và không ngừng nghỉ. Phan tiep theo kua buoi, huan luyen, ba moi cao hoi phong van song enguve Watermist hawk Hypermist system, local application safety, regards vakach cao hoi, BSc, continuation of the training session, 30 bilingual interview questions on the Watermist or Hypermist system, local application safety, records, and PSC questions. Roy Than, Anoi Tiep Cho, Em Tron Bo Ba Moi Kau Hoi Jung Kiu Phong Van Dat, PSC That,
Vakiem tra noi bo that. All right, Tan. I will continue with a full set of 30 questions in the style of real interviews, real PSC inspections, and real internal checks. Fan nai em nohocho and mot nguyen tak lon. In this part, remember one major principle. Min tap trung bao hiu hi thong. Trung tai san sang. Local application safety. Ho so. Va trach hiem qua hai mai truong. We focus on understanding the system, readiness, local application safety, records, and the second engineer's responsibility. Min kong ji vao, mo ta, thao, tak. Kij, hoat, thuk, jia, tung, buok, ningoai, approved, procedure. We do not go into step-by-step field activation actions outside the approved procedure. Phần A. Watermist hoặc Hypermist System Basics. Part A. Watermist or Hypermist System Basics. 1. Mục đích của Watermist System là gì? 1. What is the purpose of the Watermist System? Thành. Watermist System dùng để làm gì? Thành. What is the purpose of the Watermist System? Watermist System dùng để kiểm soát hoặc dập cháy trong các không gian được bảo vệ bằng nước phun thành hạt rất mịn, theo thiết kế và approved arrangement của tàu. The Watermist system is used to control or extinguish fire in protected spaces by discharging water as very fine droplets according to the vessel design and approved arrangement. 2. Vì sao Watermist system được xem là thiết bị an toàn quan trọng? 2. Why is the Watermist system considered important safety equipment? Tại sao Watermist system là thiết bị rất quan trọng? Why is the Watermist system very important equipment? Vì đây là fixed firefighting system, có vai trò bảo vệ các khu vực nguy hiểm hoặc quan trọng. Và khi có cháy, thì hiệu quả của nó ảnh hưởng trực tiếp đến an toàn con người và con tàu. Because it is a fixed firefighting system intended to protect hazardous or important areas. And in case of fire, its effectiveness directly affects the safety of personnel and the ship. 3. Trách nhiệm chính của hai máy trưởng với Watermist system là gì? 3. What is the second engineer's main responsibility for the Watermist system? Trách nhiệm chính của em với hệ Watermist là gì? What is your main responsibility regarding the Watermist system? Em chịu trách nhiệm giữ hệ ở trạng thái sẵn sàng, bảo trì theo PMS, kiểm tra pump hoặc skid unit, water supply, pressure condition, valves, nozzles, panel status, associated arrangements và giữ hồ sơ luôn đầy đủ, chính xác. I am responsible for keeping the system ready, maintaining it under the PMS, checking the pump or skid unit, water supply, pressure condition, valves, nozzles, panel status, associated arrangements, and keeping the records complete and accurate. Em phải bám những tài liệu nào với Watermist system? Voi Watermist system. Em phai theon hung tai liu now. Which documents must you follow for the Watermist system? Em phải theo vessel SMS PMS Maker's Instruction Manual Fire Control Procedures Fire Control Plan và Statutory Requirements áp dụng cho tàu. I must follow the vessel SMS PMS, the Maker's Instruction Manual, Fire Control Procedures, the Fire Control Plan, and the statutory requirements applicable to the vessel. Các phần chính của một Watermist system là gì? Em ke ka span chin kua he Watermist choan nunge. Tell me the main parts of the Watermist system. Hy thường gồm pump unit hoặc skid nguồn nước pressure maintenance arrangement, where fitted distribution, piping section, valves, nozzles, control panel alarms, release logic và associated shutdown or interlock arrangements theo thiết kế tàu. The system usually includes the pump unit or skid, the water supply pressure maintenance arrangement, where fitted distribution, piping section, valves, nozzles, control panel, alarms, release logic and associated shutdown or interlock arrangements according to the vessel design. Vì sao khi phỏng vấn nên dùng thuật ngữ Watermist system? Tai sao ki phong vanam nen noi Watermist system they vici noi Hypermist. Why should you say Watermist system rather than only Hypermist in an interview? Vì Hypermist có thể chỉ là tên thương mại, còn Watermist Firefighting System là thuật ngữ kỹ thuật chung, chuyên nghiệp và đúng với nhiều loại thiết kế khác nhau. Because Hypermist may only be a trade name, while Watermist Firefighting System is the general technical term,
professional, and suitable for different designs. Part B. Local Application Safety. Local application trong water mist system là gì? What is local application in a water mist system? Local application là chế độ hoặc phần của hệ được thiết kế để bảo vệ trực tiếp một thiết bị hoặc khu vực nguy cơ cao cụ thể, thay vì flooding toàn bộ không gian. Local application is a mode or part of the system designed to protect a specific high-risk item or area directly, rather than flooding the whole space. Tại sao safety của local application lại quan trọng? Why is local application safety important? Vì local application liên quan trực tiếp đến vùng làm việc gần thiết bị nóng hoặc đang vận hành, nên boundary control communication, authorization và awareness của crew là rất quan trọng. Because local application is directly related to working areas near hot or operating equipment, so boundary control communication, authorization and crew awareness are very important. Trước khi nói gì khác, với local application, em phải nhấn mạnh điều gì? Before anything else, what must you emphasize regarding local application? Em phải nhấn mạnh rằng mọi actual activation chỉ được thực hiện theo approved emergency procedure, đúng authority, đúng communication và với sự kiểm soát an toàn đầy đủ của khu vực liên quan. I must emphasize that any actual activation is carried out only according to the approved emergency procedure under correct authority with proper communication and with full safety control of the affected area. Tại sao personnel phải clear khỏi protected area khi hệ local application hoạt động? Why must personnel stay clear of the protected area when the local application system operates? Vì hệ hoạt động trong khu vực có nguy cơ cháy, nhiệt cao, máy đang vận hành hoặc điều kiện khẩn cấp, nên personnel safety phải được ưu tiên. Because the system operates in areas with fire risk, high heat, operating machinery, or emergency conditions, personnel safety must be prioritized và khu vực phải được kiểm soát đúng procedure, and the area must be controlled according to procedure. Kai Fong Van, Phytron Noi give a local application activation. In an interview, what must you avoid saying about local application activation? Em phải tránh mô tả chi tiết từng thao tác kích hoạt thực địa ngoài approved procedure và tránh nói theo kiểu tùy hứng hoặc shortcut. I must avoid describing detailed field activation actions outside the approved procedure and avoid speaking in an improvised or shortcut style. Kachan Tuan Hatjam Moda local application testing lagi. What is the safest way to describe local application testing? Em sẽ nói rằng local application arrangements are inspected and tested periodically within the approved scope, in accordance with vessel procedures, maker guidance, and statutory requirements. I will say that local application arrangements are inspected and tested periodically within the approved scope, in accordance with vessel procedures, maker guidance, and statutory requirements. Fan C. Technical Readiness and Condition Monitoring. Part C. Technical Readiness and Condition Monitoring. Tai sao nozzle condition lai la GM Kuchki Quan Trong. Why is nozzle condition an extremely important point? Vì nozzle quyết định pattern và effectiveness của mist, nên nếu nozzle bận, bị blocked, bị sơn phụ hoặc lập sai hướng, thì hiệu quả chữa cháy của hệ sẽ giảm mạnh. Because the nozzles determine the mist pattern and effectiveness, so if a nozzle is dirty, blocked, painted over, or installed in the wrong direction, the firefighting performance of the system will be greatly reduced. Vì sao pressure integrity lại quan trọng với hệ mist? Why is pressure integrity important for a mist system? Vì hệ chỉ hoạt động đúng khi áp lực nước đúng theo thiết kế, nên bất kỳ standing pressure fault, leakage hoặc pressure maintenance problem nào cũng có thể làm hệ mất effectiveness. Because the system works correctly only when water pressure is within the design condition, so any standing pressure fault, leakage or pressure maintenance problem can reduce its effectiveness. Trên pump hoặc skid unit, em kiểm tra những gì? What do you check on the pump or skid unit? Em kiểm tra cleanliness, leakage, vibration, abnormal noise, motor or drive condition, coupling where applicable, pressure readiness, panel status và overall mechanical health.
I check cleanliness, leakage, vibration, abnormal noise, motor or drive condition. Coupling where applicable, pressure, readiness, panel status, and the overall mechanical health. Tại sao integrity của piping network lại quan trọng? Why is piping network integrity important? Vì water mist system phụ thuộc vào mạng đường ống kín và đúng thiết kế để đưa water mist tới đúng nozzles và đúng khu vực, nên corrosion, damage, bad support hoặc non-standard repair đều rất nguy hiểm. Because the water mist system depends on a tight and correctly designed piping network to deliver the mist to the proper nozzles and protected areas, so corrosion, damage, bad support, or non-standard repair are all very dangerous. Corrosion, damage, bad support, non-standard repair. Trên control panel của water mist system, em phải để ý gì? What must you pay attention to on the water mist system control panel? Em phải để ý healthy status, standing faults, alarm indications, zone or section status, release logic indication thiếu phạm vi được hiển thị và bất kỳ dấu hiệu bất thường nào chưa được follow up. I must pay attention to healthy status, standing faults, alarm indications, zone or section status, release logic indication within the displayed scope, and any abnormal sign that has not been followed up. If someone asks whether the water mist system is ready, how do you answer strongly? Yes, the water mist system is maintained and inspected according to SMS, PMS, maker instructions, and statutory requirements, and its readiness is supported by healthy pump or skid condition, correct pressure status, sound piping, and nozzle condition, and up-to-date records. Part D covers records, maintenance, and service history. Why are records important for the water mist system? Because it is statutory fixed firefighting equipment. So the records prove maintenance, inspections, service status, defects, and the overall readiness of the system. So, what records do you usually mention for the water mist system? Với water mist system, em thường nhắc những hồ sơ nào? In an interview, which water mist system records do you usually mention? Em thường nhắc PMS records, inspection records, service reports, alarm and defect follow-up, nozzle or piping inspection records where applicable, và any statutory verification or survey-related records. I usually mention PMS records, inspection records, service reports, alarm and defect follow-up, nozzle or piping inspection records where applicable, and any statutory verification or survey-related records. Why must service history be traceable? Vì sao service history phải truy xuất được? Why must the service history be clearly traceable? Vì traceable service history giúp chứng minh hệ đã được chăm sóc đúng cách, hỗ trợ root cause analysis khi có fault và tăng credibility khi company, class hoặc PSC kiểm tra. Because a traceable service history proves that the system has been properly maintained, supports root cause analysis when faults occur, and increases credibility during company, class, or PSC inspection. What do you do if you find a defect on the water mist system? Nếu phát hiện defect trên water mist system thì em làm gì? If you find a defect on the water mist system, what do you do? Em phải đánh giá ngay mức ảnh hưởng đến firefighting readiness, báo CE ngay, mở defect follow-up và bảo đảm master được biết nếu defect ảnh hưởng đến statutory firefighting capability. I must immediately assess the effect on firefighting readiness, report to the CE, open a defect follow-up, and ensure the master is informed if the defect affects statutory firefighting capability. Tại sao records phải khớp với tình trạng thực tế của heat water mist? Why must the records match the actual condition of the water mist system? Vì nếu records đẹp mà nozzles bị blocked, because if the records look good but the nozzles are blocked, panel có standing fault, the panel has a standing fault, hoặc skid area không healthy, or the skid area is not healthy, thì inspector sẽ phát hiện ngay và credibility của bộ phận máy sẽ giảm mạnh. The inspector will notice immediately and, well, the credibility of the engine department will drop sharply. Tại sao nozzle cleanliness cũng là một điểm cần follow up bằng hồ sơ? Why is nozzle cleanliness also something that should be followed up in records? Vì nozzle cleanliness ảnh hưởng trực tiếp đến effectiveness của hệ,
nên nếu có defect, cleaning, replacement hoặc inspection findings thì phải được ghi nhận rõ ràng. Because nozzle cleanliness directly affects system effectiveness, so any defect, cleaning, replacement or inspection finding must be clearly recorded, you know. Fan E. PSC questions. Part E. PSC questions. So, what does PSC usually ask about the water mist system? PSC thường hỏi gì về water mist system? What does PSC usually ask about the water mist system? PSC thường hỏi hệ có operational không, panel có fault không, nozzles và piping condition ra sao, skid or pump area có healthy không, records có đầy đủ không, và crew có hiệu hệ bảo vệ khu vực nào không. PSC usually asks whether the system is operational, whether the panel has faults, what the nozzle and piping condition is, whether the skid or pump area is healthy, whether records are complete, and whether the crew understands what areas the system protects. What is a good answer if PSC asks, is the water mist system ready for use? Nếu PSC hỏi, is the water mist system ready for use? Em trả lời sao? If PSC asks, is the water mist system ready for use? How do you answer? Yes, the water mist system is maintained and inspected in accordance with the vessel's SMS, PMS, maker's instructions, and statutory requirements, and its readiness is supported by healthy pump or skid condition, correct pressure status, sound nozzles and piping, and up-to-date records. What is a weak answer to PSC about the water mist system? Câu trả lời nào là yếu khi PSC hỏi về water mist system? What is a weak answer when PSC asks about the water mist system? Câu yếu là I think it is okay hoặc we never had problem, vì PSC cần câu trả lời chắc, có condition, có records và có hiểu biết đúng về hệ thống. A weak answer is I think it is okay or we never had problem, because PSC expects a confident answer supported by actual condition, records, and correct system understanding. So, what should you show if the port state control asks for proof? Nếu PSC hỏi bằng chứng về water mist system readiness, em đưa gì? If PSC asks for proof of water mist system readiness, what do you show? Em có thể đưa PMS record, inspection and service reports, defect follow-up if any, alarm history where applicable, và khi phù hợp có thể dẫn họ xem skid area, panel, nozzles hoặc relevant parts của hệ. I may show PMS records, inspection and service reports, defect follow-up if any, alarm history where applicable and where appropriate. I may take them to see the skid area, panel, nozzles or relevant parts of the system. Why can a panel standing fault become a PSC deficiency? Vì sao panel standing fault có thể trở thành deficiency? Why can a panel standing fault become a deficiency? Vì standing fault cho thấy hệ không còn ở trạng thái healthy hoặc có một phần readiness chưa được đảm bảo, và đó là điều rất nhạy với fixed firefighting equipment. Because a standing fault shows that the system is no longer healthy or that part of its readiness is not ensured, and that is very sensitive for fixed firefighting equipment. What's your best final answer about the water mist system? Câu cuối nhé, nếu người ta hỏi chứng về water mist system, em chốt sao cho đẹp. Final question. If someone asks generally about the water mist system, how do you give a strong closing answer? Good water mist system management means the pump or skid unit is healthy, the pressure condition is correct, the piping network and nozzles are intact and clean, the panel and associated arrangements are fault-free or properly controlled, and all maintenance and service records are accurate, traceable, and ready for verification. Here's a quick summary for you, Than. Thành, em nhớ cho anh 5 chữ khóa của phần này. Thành, remember 5 keywords from this section. Pump, pressure, piping, nozzles, records. Pump, pressure, piping, nozzles, records. Pump là skid hoặc pump unit phải khỏe. Pump means the skid or pump unit must be healthy. Pressure là hệ phải giữ đúng trạng thái áp. Pressure means the system must maintain the correct pressure condition. Piping là network phải nguyên vẹn. Piping means the network must remain intact.
Nozzles là phải sạch, không blocked, không sơn phủ. Nozzles means they must be clean, not blocked, and not painted over. Records là service và inspection history phải sạch, rõ và truy xuất được. Records means the service and inspection history must be clean, clear, and traceable. Rõ, Chief. Understood, Chief. Em sẽ trả lời phần này theo hướng Real Readiness, Local Application Safety, Nozzle Condition, Pressure Integrity, và Records phải chứng minh được tất cả. I will answer this topic in terms of Real Readiness, Local Application Safety, Nozzle Condition, Pressure Integrity, and Records that can prove everything. Tốt, vậy là em đã có một bộ trả lời rất cùng cho WaterMist, Hypermist system rồi. Good, that means you now have a very strong answer set for the WaterMist, Hypermist system.